Xin chào, Sen giữa đồng bưng đây. Có ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng Sen bắt đầu nhé. Một người thợ thủ công gửi gắm tâm hồn mình vào đôi tay. Những gì anh ta tạo ra cũng sẽ tạo nên con người anh ta. Sư phụ, khúc gỗ thừa này, nó đáng giá cả một gia tàu nhỏ đấy. Vị thương gia đó giàu có, ông ta sẽ không để ý đâu. Chúng ta có thể nói rằng công việc này cần dùng hết số gỗ đó. Chúng ta đã nhận bạc và cả lòng tin của ông ấy. Chúng ta không được trộm cắp bất cứ thứ nào trong đó. Nhưng sư phụ, hãy nghĩ xem chúng ta có thể. Bất lương là món nợ mà con tự nợ chính mình. Trời đất luôn dõi theo. Có những hạt giống ta gieo xuống đất. Có những hạt giống ta gieo vào tim. Đây quả là một kiệt tác. Ta rất hài lòng với tay nghề của ngươi. Hoàn hảo, đúng là tác phẩm của một bậc thầy. Con gái ta chắc sẽ vui mừng lắm. Thưa ông, còn một việc nữa. Khúc gỗ này còn thừa lại sau khi làm việc. Ông trả lại thứ này cho tôi sao? Ta đã gặp rất nhiều người trong đời, nhưng chưa ai có khí phách như ông. Ta trả tiền cho gỗ, ông lại cho ta sự chính trực. Đó mới là một kho báu lớn hơn nhiều. May mắn không phải là thứ ta tìm thấy. Nó là vụ thu hoạch của những gì ta đã gieo trồng. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay lại với kênh Sen giữa đồng bưng chúng tôi. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau du hành ngược dòng thời gian, tìm về những câu chuyện nhân quả báo ứng lưu truyền trong dân gian. Đây không chỉ là những giai thoại hấp dẫn, mà còn chứa đựng những bài học sâu sắc về đạo lý làm người. Câu chuyện đầu tiên mà chúng tôi muốn kể ở đây có tên là Phúc Báo của người thợ mộc lương thiện. Chuyện kể rằng, ở một trấn nhỏ, có một người thợ mộc tên là Dương An. Ông nổi tiếng khắp vùng, không chỉ bởi tay nghề điêu luyện, mà còn bởi tấm lòng trung thực, thật thà, dù cuộc sống không mấy khá giả. Ông chưa bao giờ gian lận một đồng của khách, cũng không bao giờ dùng gỗ xấu để thay gỗ tốt. Ông luôn tâm niệm rằng, làm nghề phải có cái tâm. Lừa người, tức là lừa chính mình, trời đất đều biết cả. Một hôm, có một vị phú thương giàu có đến tìm Dương An, đặt ông đóng một bộ giường tủ cưới cho con gái. Vị phú thương đưa cho ông một số tiền lớn và một loại gỗ quý hiếm, dặn dò phải làm cho thật lộng lẫy. Dương An nhận lời, ngày đêm miệt mài làm việc. Khi sắp hoàn thành, ông nhận ra ông đã tính toán cẩn thận nên vẫn còn dư ra một khúc gỗ quý khá lớn. Những người thợ phụ thấy vậy liền xúi ông: "Sư phụ ơi, khúc gỗ này quý lắm, bán đi cũng được cả một gia tài nhỏ đấy. Phú thương giàu có như vậy, ông ấy không để ý đâu. Mình cứ nói là đã dùng hết rồi." Dương An nghe xong liền nghiêm mặt nói: "Không được, ta đã nhận tiền và sự tin tưởng của người ta, sao có thể làm chuyện khuất tất như vậy? Lấy của không phải của mình, sớm muộn gì cũng gặp quả báo." Nói rồi, ông cẩn thận cất khúc gỗ dư, chờ ngày giao hàng sẽ trả lại cho vị phú thương. Đúng ngày hẹn, Dương An mang bộ giường tủ đến. Vị phú thương xem xét, vô cùng hài lòng, khen ngợi tay nghề của ông không ngớt. Lúc này, Dương An mới lấy khúc gỗ dư ra, kính cẩn trao lại và nói: "Thưa ông, đây là phần gỗ còn dư sau khi đã hoàn thành công việc. Tôi xin được gửi lại cho ông." Vị phú thương sững sờ. Ông đã đi khắp nơi, gặp đủ hạng người, nhưng chưa từng thấy ai thật thà đến như vậy. Ông vô cùng cảm kích, không những không nhận lại khúc gỗ, mà còn tặng thêm cho Dương An một khoản tiền lớn. Ông nói: "Ta mua gỗ, nhưng cái ta nhận được còn quý hơn cả gỗ, đó là sự trung thực của anh. Người có đức hạnh như anh, trời xanh chắc chắn sẽ không phụ bạc." Quả đúng như vậy, tiếng lành đồn xa, danh tiếng của Dương An ngày càng vang dội. Mọi người từ khắp nơi đều tìm đến ông để đặt hàng. Ai cũng tin tưởng vào nhân phẩm của ông.
Công việc làm ăn của ông ngày một phát đạt. Con cháu sau này cũng đều hiếu thảo, thành đạt. Người ta nói rằng đó chính là phúc báo mà sự lương thiện của ông đã tích lũy được. Câu chuyện về người thợ mộc Dương An nhắc nhở chúng ta rằng trong cuộc sống, dù ở bất cứ hoàn cảnh nào, hãy luôn giữ cho mình một tấm lòng ngay thẳng, thiện niệm và hành động chính trực. Không chỉ mang lại sự thanh thản cho tâm hồn, mà còn là cách gieo trồng những hạt giống phúc đức cho chính mình và con cháu mai sau. Nhân quả không phải là điều gì xa xôi. Nó hiện hữu trong từng lựa chọn nhỏ nhặt của chúng ta mỗi ngày. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu yêu thích những câu chuyện như thế này, đừng quên nhấn thích, chia sẻ video và đăng ký kênh để cùng chúng tôi khám phá thêm nhiều câu chuyện ý nghĩa khác nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.